cái quê mến chào ông bà cô chú anh chị và các bạn nha. Chúc ông bà cô chú anh chị và các bạn một ngày mới có thật nhiều sức khỏe và hạnh phúc bên gia đình. Em gái chị Vinh mến chào ông bà cô chú anh chị và các bạn. Mong ông bà cô chú anh chị và các bạn ủng hộ kênh Ngọc Hân cô gái quê nha. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều nha cả nhà ơi. Dạ thì hôm nay á cánh đồng quê ở quê em á đã cắt hết rồi cho nên là người ta xả nước xuống kênh hết á. Cho nên là hôm nay em với em gái chị Vinh sẽ xuống kênh để mò cá. Đi cả nhà cùng đi với Ngọc Hân cô gái quê và em gái chị Vinh cả nhà. Ở đây mình xuống ở đây nó cũng được này cho nên mình đi xuống đây. Cả nhà ơi, khúc kia người ta đốt ba cái rơm rã khói quá cho nên mình không có xuống dưới mình mò được. Nó sương khói mịt mờ á. Mình bắt đầu từ đây đi. Đừng con cá rô đầu tiên nha. Cái này trời cũng mát rồi đó. Wow, đừng ăn kem chét. Cũng bự quá nè. Đâu có hàng. Mình qua đây coi bên này. Cá lóc này cả nhà. Đừng có cá lóc coi. Ê, có con cá lóc Hân ơi. Hả? Ôi, cái gì vậy Út? Cá lóc. Trời ơi, cá lóc nữa. Ôi. Chút xíu nữa hả? Chút nữa chảy rồi. Ôi, nhém chút xíu nữa là mất tiêu cá lóc. Trời ơi, cái hang này tới địa ngục luôn á. Quá sâu. Ngân giùm mình. Mình nó có hàng không Hân? Không có hàng này. Ừ.
5 em nè. Ôi đừng con cá chê già. 5 đi. Đây được anh xin kiếp. Bây giờ mình mò được 2-3 con rồi nha. Ấy, ấy, ấy. Được ăn cá sặc. Trời ơi. Phúc là hay quá trời luôn. Cái này trời mát rồi. Nhưng mà nó thoải mái một chút. Vàng nghe. Rồi. Đây đây Phúc ơi. Lộn. Thằng ơi. Bữa nay Út đi với em nha. Quên. Trời ơi. Mình lộn địa chỉ. Nay đi với lại em gái quê nha, Ngọc Hân. Trời có ốc đắng nhóc luôn á. À nay mình đi một cá rồi. Bữa nào à? Em với Út làm một clip đi mò ốc ha. Mình đem gỗ xuống rồi mình xúc thôi. Tới cái hàng này không có cá.
cái đám lục bình này nè nghe. Được không? Ê, đâu rồi chị? Rồi. Đừng ăn cá nữa nè. Rồi. Ê, da, trời. Ủa, ăn cá mè. Trời ơi đó. Đó. Danh cùng xình lên lỗ mũi. Trời ơi, nãy giờ không có trời luôn nè cả nhà. Ủa. Nhỏ xíu vậy. Nhóc luôn. Mẹ được cái bóng nhỏ nhỏ nè. Dẻm á hả? Đúng rồi. Quá trời luôn á. Út mà dưới bút bút nào tình sao chút tại này khúc này nó lầy hơi lầy á. Cái sông đó. Quá trời đã luôn. Từ từ. Đó, từ đó.